quý vị, hiện nay thông qua các ứng dụng, việc tìm xe ôm, người giao hàng cho đến thợ sửa chữa tại nhà trở nên dễ dàng hơn. Điều này cho thấy công nghệ số không chỉ giúp chúng ta có được nhiều dịch vụ tiện ích, mà còn giúp cho các đơn vị hoặc cá nhân cung cấp dịch vụ tăng khả năng tiếp cận với khách hàng hơn. Và một trong những ứng dụng đang được nhiều người quan tâm phải kể đến ứng dụng kết nối thợ và khách hàng Oddjob. Vậy ứng dụng này có gì đặc biệt? Câu trả lời sẽ được giải đáp trong phóng sự Góc nhìn người tiêu dùng ngay sau đây. Trong cuộc sống hàng ngày, luôn phát sinh nhiều vấn đề như hư hỏng điện nước, tìm người giúp việc hay vận chuyển nhà. Phần lớn chúng ta không đủ thời gian hoặc thiếu các thiết bị để tự mình giải quyết vấn đề. Để tìm các đơn vị hoặc cá nhân cung cấp dịch vụ, chúng ta thường nghĩ ngay đến các công cụ tìm kiếm phổ biến như Google, Facebook. Tuy nhiên, với các nguồn thông tin này, chúng ta thường phải mất thêm thời gian để tìm hiểu dịch vụ, chi phí của thợ, thậm chí phải dùng thử dịch vụ mới biết được chất lượng thực sự đến đâu. Hiểu được những bất cập đó, ứng dụng Oddjob ra đời. Oddjob là ứng dụng cung cấp giải pháp tìm thợ khác biệt với các ứng dụng tìm thợ đang có mặt trên thị trường, với đặc điểm là hoạt động theo mô hình sàn thương mại điện tử, đóng vai trò là cầu nối cho thợ và khách hàng. So what we can see is that Vietnam is a very fast-growing economy. It's one of the fastest-growing economies in Southeast Asia. Chúng ta đang ở thời đại công nghệ 4.0 và mọi thứ cần được công nghệ hóa để thích nghi với thế giới cũng như đem lại nhiều sự tiện lợi nhất cho con người. Tuy nhiên, không phải ngành nghề nào cũng đang có cơ hội công nghệ hóa. Trong đó, tôi nhìn thấy được tiềm lực từ thị trường thợ dịch vụ ở Việt Nam là rất lớn. Vì vậy, tôi đã quyết định đầu tư công nghệ vào lĩnh vực này. Try and capture that for those parts of the market where at the moment it's still underserved. So we decided to invest into Oddjob to give opportunities for people in the manual working sector. So with the Oddjob application, what we find is tôi nhận thấy hiện nay đã có một số ứng dụng giúp chúng ta tìm và đặt thợ hoặc người giúp việc. Tuy nhiên, vẫn còn rất nhiều công ty, cá nhân có thể cung cấp dịch vụ nhưng không thể tự công nghệ hóa chính mình. Và ưu điểm của Oddjob chính là đưa ra giải pháp sàn thương mại điện tử cho các công ty, cá nhân cung cấp dịch vụ để họ có một công cụ công nghệ mà không phải đầu tư quá nhiều. Ngoài ra thì chúng tôi cũng đem đến cho khách hàng nhiều sự lựa chọn hơn mà không phải tìm kiếm từ nhiều nguồn khác nhau. Services. So the application Oddjob was launched at the end of last year, so it's only been around for a few months. Cho đến nay, Oddjob đã hoạt động được 6 tháng, đón nhận hàng ngàn khách hàng và 1.000 thợ tham gia ứng dụng. Các công ty và cá nhân cung cấp dịch vụ trên ứng dụng cũng khá hài lòng với quy trình đăng ký tài khoản, cũng như lượng khách hàng nhận được. Oddjob sẽ nỗ lực nhiều hơn nữa để cải thiện chất lượng ứng dụng, cũng như đội ngũ vận hành, để có thể mang đến một sàn thương mại điện tử dành cho dịch vụ tốt nhất trong tương lai. Because it's quite a new app, it means that there's still new categories we can add, which is what we intend to do going forward. Đối với khách hàng, Oddjob đóng vai trò như một công cụ tìm kiếm thợ nhanh chóng, thông tin tập trung, dễ so sánh hơn là tìm kiếm rải rác ở những công cụ khác hay hỏi bạn bè, người quen. Đặc biệt là với các chức năng hỗ trợ tìm kiếm thợ theo vị trí, thông tin trình bày rõ ràng và thống nhất, hỗ trợ nhận báo giá và quản lý lịch hẹn với thợ. Thì có một chị đồng nghiệp chỉ cho mình cái ứng dụng Oddjob này. Và thế là sau đó mình tìm kiếm anh thợ ngay ở gần nhà của mình luôn. Là do mình đang cần gấp nên là mình gọi trực tiếp luôn cho anh thợ đó và hẹn ảnh đến và xử lý ngay cái sự cố cho mình để nhanh chóng hơn. Trên cái ứng dụng Oddjob này thì mình thấy là cũng có rất nhiều thợ nè, nhiều dịch vụ nè và giá cả thì cũng hợp lý để cho mình lựa chọn. Các công ty cá nhân cung cấp dịch vụ có thể tự do đăng tải thông tin dịch vụ, bảng giá cũng như trực tiếp liên hệ thương lượng với khách hàng mà không bị ràng buộc bởi Oddjob. Cũng tương tự như các trang thương mại điện tử mua sắm, các đánh giá của người sử dụng dịch vụ cũng được công khai minh bạch, giúp khách hàng dễ dàng nhận biết được chất lượng thợ và qua đó, thợ cũng được ghi nhận thành quả lao động của mình. Bạn bè của tôi giới thiệu cho tôi sử dụng Oddjob và tôi thấy ý tưởng cũng khá hay, cho nên tại giờ sử dụng thử, đến nay thì được 3 tháng rồi. Trước đây những khách hàng của tôi chủ yếu là những khách hàng thân quen thôi, còn bây giờ thì tôi sẽ có thêm nhiều nguồn khách hàng hơn và những khách hàng ở vị trí gần, thuận lợi cho việc đi lại hơn. Và Oddjob cũng không có giới hạn về khoảng thời gian làm việc, cho nên tôi sẽ tự thoải mái hơn trong việc đặt lịch làm việc của mình. Và giá cả dịch vụ của mình cũng là do mình tự quyết định luôn. Nhờ có Oddjob thì thu nhập của mình ổn định hơn so với trước đây. Có thể thấy, khách hàng có thể dùng Oddjob để tìm thợ trong nhiều lĩnh vực từ sửa chữa đến vận chuyển, dọn dẹp vệ sinh, thậm chí là làm đẹp tại nhà. Các dịch vụ mà Oddjob đang có sẽ tùy thuộc vào sự đa dạng phong phú ngành nghề của các thợ đã tham gia vào ứng dụng. Trong quá trình phát triển Oddjob, số ngành nghề sẽ được cập nhật mới liên tục cho phù hợp với xu hướng. Hiện tại, Oddjob đang triển khai chủ yếu tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh
và sẽ mở rộng quy mô đến các tỉnh thành lớn khác trong tương lai. Với mong muốn góp phần vào công cuộc thúc đẩy nền kinh tế số, xã hội số, hướng tới phát triển bền vững, Oddjob hy vọng sẽ là một phần giúp khai thác tối đa tiềm năng, mở ra một hướng đi mới cho thị trường dịch vụ tại Việt Nam. Bản tin kinh tế số ngày hôm nay xin được phép khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình sau.